Xin chào các bạn, thì hôm nay là chủ nhật thì mình đến thành phố Bendigo, cách nơi mình ở tầm 1 tiếng rưỡi lái xe để đến thăm một cái ngôi chùa và bên Phật giáo này các bạn. Phía sau mình đây, The Great Silver. Đó. Thì bây giờ mọi người cùng theo chân mình ha, để đến nào. Let's go.